Dạ vâng, em xin kính chào toàn thể tất cả các bác. Chào mừng các bác đã quay trở lại với kênh truyền thông, kênh giới thiệu sản phẩm của bên Toàn Audio nhé. Và video ngày hôm nay thì lại là một đôi loa siêu phẩm đến từ nhà Focal. Thời gian vừa qua thì em cũng đã quay rất là nhiều những model sản phẩm của nhà Focal rồi. Vâng, và trước mắt qua đây là đôi loa Maestro Utopia Evo. Đây là màu Noise Natural nha các bác nhé. Các bác nhìn đây, Focal Power by Name. Focal Power by Name, Focal và Name nó là một cạ rồi các bác nhé, một cạ ăn ý rồi. Công ty Focal đã mua lại công ty Name để làm một đối tác chiến lược, phối ghép với nhau những sản phẩm của Name và Focal cho ra một cái chất âm rất là tình cảm, cảm xúc, âm thanh tinh tế, sang trọng. Vâng, và đôi loa Focal Maestro Utopia này thì là dòng sản phẩm đứng thứ 3 của nhà Focal các bác nhé, của dàn sản phẩm Utopia. Đôi loa đầu bảng là đôi loa Grand Utopia Evo, và tiếp theo là đôi Stella Utopia Evo, sau đó là đến đôi Maestro Utopia Evo. Đôi loa này thì một đôi loa cột có kích thước cũng là khá là lớn, nhưng mà các bác đưa vào những cái căn phòng khoảng 4 đến 50 mét là các bác chơi là hoàn hảo rồi. Còn những đôi như Grand Utopia Evo hoặc Stella thì lại có những cái phòng lớn hơn nữa thì nó sẽ phát huy tốt hơn. Đó, loa này là một đôi loa cột là 3 đường tiếng các bác nhé. 3 đường tiếng, sở hữu 2 driver bass, có đường kính là 27 cm. Đó, được làm bằng sợi thủy tinh nhé, ép nhựa dẻo polymer, một cái chất liệu rất là đặc trưng của nhà Focal. Đó, và tiếp theo là một loa trung âm có đường kính là 16,5 cm. Đó, cũng được làm bằng vật liệu là sợi thủy tinh các bác nhé. Và một loa tweeter là một loa tweeter làm bằng vật liệu là beryllium, mái vòng ngược beryllium tinh khiết nhỉ. Đây cũng là một vật liệu độc quyền của nhà Focal. Cái giải cao của loa chép beryllium ấy sẽ đưa tới giải cao là khoảng 40.000 Hz các bác nhé. Và đôi loa này thì có một cái thông số cũng rất là lý tưởng, yêu cầu công suất là từ 50W đổ lên thì các bác có thể chơi được rồi. Đó, và trở kháng của loa là 8 ohm, độ nhạy là 92 decibel. Các bác cũng rất là dễ phối ghép thôi. Các bác có thể chơi với những dòng nêm, ví dụ như trước mắt các bác đây là một bộ dề Power Name, cũng là dòng thuộc series 300 thôi, nhưng em ghép cũng là hay lắm rồi. Đấy, còn nhiều bác mà muốn chơi hoàn hảo hơn nữa, muốn chơi hay hơn nữa thì các bác có thể chơi giải sản phẩm là series Name 500 nhé. Cái đợt vừa rồi, cái đợt Tết ấy, trước Tết ấy, em cũng có đi lắp cho một bác ở Hải Phòng, cũng chơi một cái cấu hình loa Focal Maestro Utopia Evo và ghép với bộ Name 500 nhé, thì âm thanh nó là quá hoàn hảo, tuyệt vời. Vâng, và thiết kế của loa thì được các kỹ sư của hãng đã chia khoang rồi các bác nhé. Tất cả những driver, ví dụ như đường driver bass này nằm một khối riêng này, driver tweeter là một khối riêng, và một driver loa trung âm sẽ là một khối riêng để chống xử lý về cái nhiễu chéo ấy, tốt nhất có thể các bác nhé. Đó, và đôi loa này thì có kích thước là chiều cao là 1m44 và chiều sâu là 77 cm ở cái kích thước là dưới chân nhé, đo, và chiều ngang là 44 cm. Đó, cái này thì là một đôi loa khá là lớn. Các bác có thể kê kích ở trong căn phòng khoảng 6-70 mét là rất là lý tưởng. Vâng, và cái cấu hình ghép loa này ngày hôm nay là cái cấu hình đến từ thương hiệu Name Audio. Đó, Name Audio thì em đang ghép với cả series sản phẩm là series 300 của Name, với một chiếc DAC streaming để các bác có thể kết nối chơi nhạc số, nhạc trực tuyến qua mạng, với những cái nền tảng nhạc số cao cấp nhất hiện nay. Ví dụ như cái nền tảng nhạc số Tidal gọi là Tidal ấy, của đến từ Mỹ, và cái nền tảng nhạc số Qbert đến từ Pháp, rồi Deezer đến từ Pháp, và các bác có thể kết nối qua giao thức là UPnP để các bác có thể chơi được ổ NAT. Qua ổ cứng ấy, các bác có thể copy nhạc vào đó, những cái file nhạc lossless cao cấp này thì các bác có thể copy hết vào ổ cứng để chia sẻ dữ liệu qua mạng. Và một cách nữa, các bác có thể kết nối AirPlay từ điện thoại iPhone, iPad, hoặc là các bác có thể kết nối Bluetooth qua điện thoại Android cũng được. Và chiếc DAC này nó sẽ có thêm cả những cái đường digital input nữa các bác nhé, để các bác có thể cắm
tivi qua, hoặc là đầu ổ cứng hay bất thì kỳ một cái thiết bị ngoại vi nào khác, các bác vẫn có thể kết nối qua đây được. Và tiếp theo là một chiếc rề trong dải sản phẩm series NEM 300 là chiếc rề NEM NAC332 và một cặp power mono NEM NAP350 với công suất là 175W trên trở kháng là 8 ohm, 350W trên trở kháng là 4 ohm. Và 4 thiết bị trong dải sản phẩm series NEM 300 này thì có giá là 800 triệu các bác nhé. Và đôi loa Focal Maestro Chubia Evo, đây là màu đặc biệt là màu Noise Natural nhé, là có giá là 2 tỷ 040 triệu. Tổng cộng là tất cả cái cấu hình này là 2 tỷ 840 triệu, là các bác chưa kể dây dẫn nhé. Các bác có thể chơi những cái dây dẫn nó vừa phải thôi cũng được. Đó thì là 2 tỷ 840 triệu, nhưng đây cũng chỉ là một cái mức giá để tham khảo thôi. Còn các bác cứ alo trực tiếp cho em qua số hotline 0902 668869 hoặc liên hệ trực tiếp với em tới showroom em để nghe và trải nghiệm. Em sẽ để cho các bác một cái giá tốt nhất để các bác có thể sở hữu và chơi được những cái dòng loa của đến từ nhà Focal này các bác nhé. Vâng, và bây giờ em cùng các bác đi thưởng thức âm thanh của loa Focal Maestro Chubia Evo phối ghép với dòng NEM trong dải sản phẩm Classic NEM 300. Âm thanh sẽ tuyệt vời như thế nào các bác nhé. Vâng, và xin hẹn gặp lại các bác ở những clip tiếp theo nhé. Khi em về chừng như sáng đông, trời tháng năm mà nghe lạnh lạnh. Khi em về ngồi nghe biển hát, chiều qua nhanh như em xa anh. Mãi em về mình không đưa nhau, lời cảm ơn dư lại cho người. Một nụ cười thôi cũng đủ, mai em về ta không đưa nhau. Làm người ở lại có bao giờ vui, khi tình nhân không còn đứng chung đôi. Làm người ở lại bao giờ cũng buồn, như nụ quỳnh hương chẳng còn ngát hương. Em đi rồi còn chi em ơi, bao yêu thương cũng theo người rồi. Em xa rồi trời buồn không hẳn, mưa sẽ buồn ai vuốt tóc em. Em đi rồi tình ta tan mau, và tháng năm phải tàn u nhau. Em xa rồi nụ cười đã tắt, người ở lại có bao giờ
Troubles were sharing, trouble with that dress that's as black as my heart on this train. Troubles were sharing, trouble with those lips that's as red as the blood in my veins. Trouble, you know it. Trouble, self-target. Troubles were sharing, trouble, yeah. 'Cause it's a long way to London Bridge in them heels, baby. Trouble, sharing. It's amazing how much one look can reveal. Yeah. Trouble, you know it. Trouble, soft-target. Trouble sharing, trouble, 'cause I've been waiting for just one look. Trouble,